Hôm nay, mình mang đến cho cả nhà một siêu phẩm kinh dị Thái Lan mới nhất năm 2025, đảm bảo xem xong sẽ mất ngủ cả tuần. Bộ phim này quá đáng sợ, tốt nhất không nên xem một mình, nhớ kéo thêm đám bạn thân cùng xem. Câu chuyện bắt đầu tại Thái Lan, năm 1854. Một nhóm binh sĩ bại trận đang trên đường trở về. Đội trưởng nói với họ, chỉ cần qua được thung lũng phía trước, chúng ta sẽ bình an vô sự. Bỗng, mọi người hoảng sợ bỏ chạy tán loạn. Các binh sĩ không kịp phản ứng, nhanh chóng bị kẻ thù quét sạch. Chỉ còn lại đội trưởng nằm thoi thóp trên mặt đất. Anh ta cố lấy súng để chống trả, lại thấy một nữ quỷ áo đen. Một bên là kẻ thù, một bên là ác quỷ, nội tâm đội trưởng rối bời. Ngay khi kẻ thù chuẩn bị đâm chết anh, nữ quỷ bỗng tiến lại gần, ra một điều kiện. Không kịp suy nghĩ, đội trưởng lập tức đồng ý. Ngay lúc đó, nữ quỷ tự xé đứt lưỡi của mình, rồi nhét thẳng vào miệng anh ta. Cơ thể đội trưởng không ngừng co giật, do một thế lực đen tối đang xâm nhập vào. Giây tiếp theo, toàn bộ kẻ thù bị điều khiển bởi ý nghĩ nữ quỷ, chém giết lẫn nhau. Chỉ trong chớp mắt, tất cả đều gục ngã. Người duy nhất còn sống sót trong trận chiến này chính là đội trưởng. Năm 1975, Jack và ông Ian đang truy tìm tung tích của nữ quỷ áo đen. Chỉ thấy một người đàn ông đang tự làm hại mình, nhưng họ phát hiện hồn ma nhập vào người này không phải là nữ quỷ. Nhiệm vụ vẫn là tiêu diệt ác quỷ. Jack xông lên. Bên ngoài, người dân trong làng run sợ, nín thở theo dõi. Ông Ian được giao nhiệm vụ chuyển cầu thang bên ngoài, cố gắng đánh lạc hướng ác ma. Trong nhà, ác ma vô cùng phẫn nộ, lập tức lao tới tấn công Jack. Anh rất bình tĩnh, ra sức phản đòn. Hai người giao chiến kịch liệt. Bất ngờ, một con cá trê rớt ra ngoài. Đúng lúc đó, ông Ian cũng hoàn tất việc chuyển cầu thang. Ông lập tức báo hiệu cho Jack. Người đàn ông thấy tình thế bất lợi, định bỏ trốn, nhưng khi nhìn thấy hình ảnh phản chiếu của mình, hắn ta hoảng loạn, đành quay lại tiếp tục giao đấu với Jack. Nhưng lần này hắn không còn may mắn nữa, bị Jack đánh tới tả tơi, cuối cùng gục xuống đất. Jack rút súng, chĩa thẳng vào hắn, lạnh lùng nói: nếu ngươi nói cho ta biết nơi ẩn náu của nữ quỷ áo đen, ta sẽ giúp ngươi siêu độ. Nếu không, ngươi vĩnh viễn không thể siêu sinh. Người đàn ông run rẩy, bất lực không biết nữ quỷ đang ở đâu, chỉ biết dâng cúng cho ả mỗi ngày. Nói xong, Jack đưa một con cá trê đến trước mặt hắn, rồi đọc thần chú. Ngay lập tức, người đàn ông ói ra một ngụm máu đen, linh hồn bị cưỡng ép thoát ra và nhập vào con cá. Không chần chừ, Jack ném con cá vào lửa, trực tiếp hỏa táng nó. Sau khi buổi trừ tà kết thúc, họ lần theo manh mối mà người đàn ông đã cung cấp, quyết định tìm đến ngôi làng Đông Khomote, nơi ở của nữ quỷ áo đen, để trả thù cho em gái mình. Anh thề rằng nhất định phải bắt được nữ quỷ. Lúc này một người đàn ông đeo kính tiến đến, ngỏ ý muốn cùng tham gia. Tổ tiên ông ta từng bị ác quỷ giết chết. Jack cảm thấy không vấn đề liền đồng ý. Trên chuyến đi đầy nguy hiểm này, không ngờ anh mắt kính lại dẫn theo 4 người thân cùng đi. Dù mỗi người có một suy nghĩ riêng, họ đều chung mục đích tiêu diệt ác quỷ. Khi xe đến khu rừng thì ngừng lại do chỉ có thể đi bộ, vì trong rừng có rất nhiều hồn ma lang thang. Ông Ian thực hiện nghi thức cầu nguyện, mong chuyến đi này sẽ bình an. Sau khi tiến vào rừng, những âm thanh của dã thú không ngừng vang lên, dường như phát cảnh cáo với họ. Mọi người lập tức nâng cao cảnh giác. Bất ngờ, một con rắn chúa xuất hiện. Jack đề nghị thả nó đi, nhưng những người khác vẫn còn do dự. Rắn chúa bỗng bỏ vòng quanh mọi người, như thể đang quan sát con mồi. Một pháp sư trong nhóm mất kiên nhẫn, hắn rút dao, chuẩn bị giao chiến với rắn chúa. Nan tức giận, lập tức bóp cò, một phát bắn chết con rắn. Jack muốn ngăn cản nhưng đã quá muộn. Anh không muốn gặp thêm rắc rối nào nữa. Không còn cách nào khác, họ đành tiếp tục lên đường tìm kiếm dấu vết của nữ quỷ áo đen. Ông Ian luôn có cảm giác có rất nhiều hồn ma lang thang trong rừng. Ông chắc rằng tối nay sẽ có nhiều chuyện vui. Đúng như dự đoán, một hồn ma xuất hiện, khiến mọi người càng thêm lo lắng. Lúc này, trời đã chập tối. Trong một căn phòng nhỏ là hai em gái Jack. Người chị đang lau tóc cho em gái, nhưng bỗng sững sờ khi thấy từng mảng tóc lớn rụng xuống. Bất giác, cô ngước nhìn lên gương, thấy sắc mặt em gái rất đáng sợ. Chị gái kinh hãi, thì nghe tiếng nói của quỷ dữ, cô sợ đến mức bỏ chạy ra ngoài. Chưa kịp thoát thân, nữ quỷ xông vào, xô ngã, rồi bóp chặt cổ chị gái. Nghe tiếng động lớn, cả nhà vội vàng chạy vào, cố gắng giữ chặt miệng cô lại, không cho cô cắn vào lưỡi. Cả nhà cứ nghĩ cô lại lên cơn động kinh. Bên phía đoàn người của Jack, họ tìm được một chỗ nghỉ ngơi lý tưởng trên cây, vì không ai dám nằm dưới mặt đất, chỉ sợ khi ngủ sẽ trở thành mồi ngon cho dã thú. Đột nhiên, từ sâu trong khu rừng phát ra những âm thanh lạ. Ngay sau đó, một giọng nói yếu ớt kêu cứu. Cả nhóm rơi vào hoang mang cực độ. Chờ khi họ nhìn xuống thì thấy người pháp sư đã chết trước đó, nhưng lúc này hắn đã biến thành ác quỷ. Cả nhóm chưa kịp định thần, không để ý thì pháp sư đã trèo lên thân cây. Mọi người lập tức phòng thủ. Chỉ có Nan sợ hãi đến mức trèo xuống đất, loạng choạng bỏ chạy thì bị pháp sư dọa sợ té ngã. Bỗng nhiên, Nan như bị quỷ ám, cầm súng điên cuồng xả đạn nhắm vào những người ở trên. Một người trúng đạn rơi xuống, những người khác bất đắc dĩ buộc phải nhảy xuống để tránh bị bắn hạ. Lúc này những tiếng gào rú ghê rợn vang vọng trong đầu Nan, mà tên pháp sư còn ngồi lên người Nan, ép hắn tự chĩa súng vào đầu mình, bắn liên tiếp mấy chục phát. Ai cũng dùng mình sợ hãi khi thấy đầu của Nắc bị bắn vỡ tung, chỉ còn lại một cái xác không đầu. Cơ thể hắn run rẩy, rồi bị pháp sư kéo lê đi trong màn đêm lạnh lẽo.
Hiện tại, tình thế vô cùng nguy hiểm, chỉ còn lại vài người, họ phải nhanh chóng rời khỏi đây. Ông Ian chợt nhớ ra gần đây có một mỏ đá, một vùng đất phong thủy có thể bảo vệ họ khỏi những linh hồn xấu xa. Nếu chúng ta tìm được mỏ đá, có thể sống sót qua đêm nay. Jack lập tức đề nghị mọi người cùng niệm chú, mong rằng có thể ngăn chặn các hồn ma trong rừng tiếp cận họ. Ngay lúc này người bạn vừa bị bắn chết đột nhiên đứng dậy. Hắn cũng đã biến thành ác quỷ. Chưa đợi hắn nói xong, Jack thẳng tay đấm mạnh một cú. Mà không khí trong rừng trở nên kỳ dị hơn bao giờ hết, những âm thanh chết chóc ngày càng gần hơn. Jack lập tức nhận ra những hồn ma trong rừng đang tụ tập lại, sương mù dày đặc dần bao phủ mọi thứ. Mọi người gấp rút tháo chạy, cố gắng thoát khỏi khu vực nguy hiểm này. Một người trong nhóm vô tình bị tách ra, anh ta hốt hoảng, hét lớn gọi tên đồng đội. Không ai trả lời. Chợt một bàn tay chụp chân khiến anh té ngã xuống vách đá, lăn lộn trong bóng tối. Anh ta vô cùng hoảng loạn vội quan sát xung quanh. Bất ngờ, bên phía Jack, 3 người may mắn sống sót, họ rốt cuộc cũng tìm được mỏ đá. Đúng như lời ông Ian nói, nơi này dường như có một sức mạnh đặc biệt giúp họ trú ẩn an toàn qua đêm. Sáng hôm sau, họ tiếp tục lên đường, quyết tìm ra nữ quỷ áo đen. Đi hoài đi mãi không biết qua bao lâu, một cánh cổng bằng cành cây xuất hiện trước mắt họ. Đây chắc chắn là nơi ẩn náu của nữ quỷ. Họ liền tiến vào, khi nhìn kỹ hơn xung quanh tràn ngập máu tươi. Một điều khủng khiếp đã xảy ra tại đây. Ông Ian quyết định tách ra, đi kiểm tra khu vực khác. Khi đi đến hồ Bắc, ông phát hiện một người gầy gò trồi lên mặt nước. Ông biết chắc rằng đây là ma đá, không chút chần chừ, ông nổ súng bắn liên tiếp. Nhưng vô ích, nó còn giơ lên một con rối bóp mạnh. Ông Ian lập tức cảm thấy bị siết chặt cổ, chịu sự điều khiển của con rối. Ông đau đớn ngã quỵ xuống đất, bất tỉnh. Nghe tiếng động lớn, Jack lập tức chạy đến, dùng khẩu súng tự chế chĩa thẳng vào ma đá, đe dọa ép nó khai ra vị trí của nữ quỷ áo đen. Cuối cùng nó cũng chịu nói ra sự thật, hóa ra hắn là đội trưởng ở đầu phim, hơn trăm năm qua luôn bị nữ quỷ áo đen khống chế. Năm đó nữ quỷ đặt lưỡi vào miệng hắn cho nên hắn trở nên bất tử. Ma đá muốn thoát khỏi sự kiểm soát của nữ quỷ nhưng bất lực nên chỉ có thể trốn vào rừng. Jack không tin, ma đá cố giải thích nữ quỷ không tìm được ta bởi vì ta có bùa hộ mệnh, tránh khỏi sự theo dõi của ả. Ngay lúc đó cánh tay của ma đá bị bắn rớt xuống đất. Thì ra anh mắt kính quá phẫn nộ nên đã nổ súng, rồi lớn tiếng nữ quỷ mau đến đây lấy lại lưỡi của ngươi. Hắn muốn nữ quỷ xuất hiện để chấm dứt mọi sự quấy rối với gia đình mình. Bất ngờ, ma đá bật cười lớn. Cuối cùng ta cũng có thể chết một cách thoải mái. Bao năm qua hắn sống không bằng chết, giờ trách nhiệm giết nữ quỷ giao lại cho Jack. Lời vừa dứt, tiếng ma quỷ từ địa ngục vang vọng. Bất cứ ai nghe thấy đều sẽ mất kiểm soát, tự làm tổn thương chính mình. Ngay sau đó nữ quỷ áo đen xuất hiện, xử đẹp ma đá, rồi thọc tay sâu vào bụng hắn, moi móc ra một chiếc lưỡi ghê tởm đưa lên miệng, nói lại lưỡi của mình. Ngay lập tức, sức mạnh của nữ quỷ tăng gấp đôi. Bỗng nhiên ả hung hăng vung tay chém mạnh một nhát cắt đứt cổ anh mắt kính. Jack kinh hãi, vội đứng dậy bắn một phát súng thẳng vào nữ quỷ không có tác dụng. Nữ quỷ dùng tâm trí khống chế Jack, tự cầm súng chĩa thẳng vào mình. Nữ quỷ đắc ý cười lớn, tàn nhẫn nói ta sẽ ăn sạch gia đình ngươi. Jack đau đớn cam chịu, nỗi uất hận trào dâng. Cùng lúc đó, tại một khách sạn lớn, toàn bộ gia đình của Jack đang ở bên trong. Hôm nay là đám cưới của em gái Jack. Khi họ đi vệ sinh, tất cả đèn trong khách sạn đều tắt, bóng tối bao trùm, rõ ràng nữ quỷ đã để mắt đến gia đình họ. Bỗng sấm sét ầm ầm, ai cũng lo sợ, chưa kịp định thần, các vết nứt bắt đầu xuất hiện trên mặt đất, bỗng nhiên đèn bật sáng trở lại. Nhưng tất cả đều chóng mặt, rồi lần lượt ngã gục xuống đất, còn bị một người thân đột nhiên tấn công. Là em trai của Jack, hắn đã bị ác quỷ khống chế, liên tục lao vào tấn công gia đình. Những người khác cũng dần mất kiểm soát, bắt đầu giết chóc lẫn nhau không thương tiếc. Trong cơn hỗn loạn, nữ quỷ xuất hiện, gương mặt ả dữ tợn, tràn đầy tà ác và khát máu, khống chế luôn cả người mẹ. Bà bỗng trở nên điên loạn, lao đến cố giết chính con gái mình. Cô bé hoảng loạn bỏ chạy, chưa hết sợ thì ác quỷ đã ở ngay trước mặt, nhe răng múa vuốt. Người mẹ nện một phát nhưng may mắn cô bé kịp thời được anh mình kéo ra, con trai nhào tới ôm chặt lấy bà, trong lúc giằng co vô tình bị đâm thẳng vào lưng. Ngay lúc người mẹ muốn kết liễu con trai mình, thì Jack và ông Ian kịp thời tới ngăn cản. Hai người hợp sức chiến đấu với ác quỷ bên trong thân xác bà. Nữ quỷ rít lên, nghiến răng ngươi vẫn còn sống sao? Hóa ra trước khi chết, ma đá đã viết tên anh lên con rối cầu nguyện cho Jack không bị nữ quỷ giết chết, Jack mới cứu được mạng sống. Hiện tại Jack phát hiện mẹ mình chỉ bị khống chế ý thức. Anh lập tức lấy ra một viên tiên đan trừ tà đặt lên trán bà. Ác quỷ gào thét trong đau đớn, sau một lúc, người mẹ đã thức tỉnh khỏi ác quỷ. Bên phía em gái Jack, lúc cô đang chạy tìm mọi người, nhưng xui xẻo chạm trán ác quỷ, hung hăng bóp cổ rồi bị ném mạnh ra ngoài cửa. Nữ quỷ còn xui khiến cô tự nhổ răng mình, rồi đưa cho ả. Ngay khi nó định nuốt răng thì một tiếng sấm rền vang lên, nữ quỷ giật mình, làm rơi chiếc răng xuống đất. May mắn Jack và ông Ian lao tới kịp lúc, giải cứu em gái. Nữ quỷ còn nhìn thấy Jack đeo cái bùa trên cổ tay, mà đây là bùa hộ mệnh của ma đá, chỉ cần có bùa hộ mệnh này là có thể đẩy lùi ma quỷ. Nữ quỷ tức giận, tại sao mày lại đến đây? Tao bay đến đó. Đúng như thế, may mắn có trực thăng đưa anh đến kịp lúc. Ác quỷ phẫn nộ thét lớn, tất cả cửa kính vỡ tung. Chưa kịp hết bàng hoàng
thì giật mình khi thấy ả đang siết cổ em gái, đe dọa Jack vứt bùa hộ mệnh xuống, nếu không ta sẽ giết nó. Jack không do dự ném thẳng bùa xuống đất, nhưng nữ quỷ không giữ lời, ả buông tay, Jack hốt hoảng lao đến giữ chặt tay cô. Ông Ian cũng vội nhắm bắn nữ quỷ, nhưng vô ích. Nó dùng ý nghĩ điều khiển ông, buộc ông phải tự sát. Jack vừa thành công cứu được cô gái, liền vội chạy đến cứu ông Ian. Nữ quỷ phát hiện ra, anh lập tức tấn công trực diện, lại bị nữ quỷ thọc tay thẳng vào bụng Jack, rồi nở nụ cười đắc thắng tiếp tục đâm sâu hơn. Mày nói nhiều quá. Ả lại cười sảng khoái lè lưỡi ra như một kẻ đói khát. Jack tưởng thế là kết thúc nhưng không. Chính lúc này, em gái chớp lấy cơ hội đeo bùa hộ mệnh nắm chặt lấy lưỡi nữ quỷ kéo dài ra. Jack vung tay một nhát dao chém phăng chiếc lưỡi của ả. Ông Ian nhanh chóng chụp lấy chiếc lưỡi, rồi đón nhận, con dao của Jack đâm nát chiếc lưỡi thành tro bụi vô cùng đau đớn. Bị tấn công đột ngột, ả nằm vật vã dưới đất. Mọi người cũng bao vây xung quanh khiến ác quỷ sợ hãi lùi lại. Ngày tàn của ả đã tới, cuối cùng Jack mang theo bùa hộ mệnh đập thẳng vào trán nữ quỷ. Lần này, nữ quỷ áo đen hoàn toàn bị tiêu diệt, mãi không siêu sinh, mọi người thở phào nhẹ nhõm. Còn Jack kiệt sức ngã xuống nhưng may mắn không sao. Cả nhà vui mừng ôm chầm lấy nhau biết ơn vì tất cả vẫn còn sống sót. Cảm nhận được gì đó, Jack ngước nhìn lên thấy em gái đã mất của mình, cô bé đứng đó mỉm cười mãn nguyện khi cả nhà cùng nhau tiêu diệt được nữ quỷ. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Mỗi một like và mỗi một đăng ký của các bạn là động lực để mình ra thêm nhiều video hơn nữa. Xin chân thành cảm ơn.